Welcome to our International Refugee Week, celebrating the Vietnamese community. My name is Elisa and this is Phong. Dạ, xin chào đón quý vị đến với tuần lễ tị nạn. Đặc biệt là ngày hôm nay chúng ta đến với tượng đài Thuyền Nhân đối với cộng đồng chúng ta để mừng tuần lễ này. Đây là cô Elisa Huỳnh và tôi là Phong Nguyễn. First of all, I'd like to acknowledge that this meeting is being held on the traditional lands of the Indigenous Australians. I pay respect to the elders past, present and emerging. Trước hết chúng tôi xin được trân trọng tuyên bố là chúng ta đang cử hành buổi lễ đây tại vùng đất của người dân truyền thống. Chúng tôi xin được bày tỏ lòng tri ân đến những người thổ dân trong quá khứ cũng như hiện tại. We're going to start off with the anthem, so please continue to stand for a minute for the anthem, Australian and Vietnamese anthem. Please, xin mọi người cùng đứng lên để chúng ta làm lễ chào quốc kỳ Úc Việt. Please be upstanding for the national anthems. National anthem of Australia. The national anthems of the Republic of Vietnam. Of silence to commemorate our ancestors, heroes and heroines who sacrificed their lives for our countries. A minute of silence to commemorate all the Australian Alliance soldiers, especially to our Australian heroes who bravely died in the Long Ton battle 50 years ago. A minute of silence to commemorate the Republic of Vietnamese soldiers who sacrificed their lives to defend the freedom of South Vietnam. A minute of silence to commemorate the hundreds of thousands of innocent lives who died in the search of freedom when escaping the brutal communist regime. A minute of silence to commemorate human rights activists who are currently imprisoned by the Vietnamese communists. Phút mặc niệm. Một phút mặc niệm để tưởng nhớ đến công đức của các bậc tiền nhân, các anh hùng nữ kiệt
đã dày công dựng nước và giữ nước. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đến các quân nhân cán chính của quân lực Việt Nam Cộng Hòa và các quân đội đồng minh đã hy sinh để bảo vệ sự tự do của miền Nam Việt Nam. Đặc biệt, 521 người lính Úc đã hy sinh tại chiến trường Việt Nam cho tự do của dân tộc Việt Nam. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các đồng bào đã hy sinh trên đường vượt biên, vượt biển, vượt thoát chế độ Cộng sản phi nhân. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các nhà tranh đấu dân chủ đã hy sinh trong các ngục tù của Cộng sản. Phút mặc niệm bắt đầu. National anthems and a minute of silence has ended. Please be seated. Xin kính mời quý vị an tọa. I'd like to acknowledge our special guests here today. We have Nhân, who is MC from VCA, Councillor Catherine Cumming, Councillor Sarah Carter, Councillor Cook Lam, and Councillor Gina Huyen from Maribyrnong City Council, Viv Nguyen, VCA of Vic, Andrew Doe, VCA Vic, Dong Tran, Archive for Vietnamese Boat People, Mr. Minh Nguyen, President of Vietnamese Veterans, Mr. Tran Gan Du, Hoa Hao Buddhist Congregation, and we have Councillor Le Jung from Dandenong City Council. Kính thưa quý vị, ngoài hai vị MC hôm nay, chúng tôi cũng xin được trân trọng đón chào trước hết cá nhân chúng tôi, ông Nguyễn Thế Phong, đại diện cho cộng đồng người Việt tự do Liên bang Úc Châu, nghị viên Catherine Cumming, nghị viên Sarah Carter, nghị viên Cúc Lâm, nghị viên Gina Huyen từ Hội đồng thành phố Maribyrnong, bà Việt Nguyễn Phượng Vĩ, Chủ tịch cộng đồng người Việt tự do tiểu bang Victoria, ông Andrew Đỗ, Phó Chủ tịch cộng đồng người Việt tự do tiểu bang Victoria, ông Trần Đông, Văn Khố Thuyền Nhân, ông Minh Nguyễn, Chủ tịch Hội cựu quân nhân quân lực Việt Nam Cộng Hòa, ông Trần Khánh Dư, đại diện cho Giáo hội Phật giáo Hòa Hảo, và đặc biệt nghị viên Lợi Trương đến từ Hội đồng thành phố Greater Dandenong. What a special day to celebrate International Refugee Week. In particular, today we are celebrating paying respect to the Vietnamese community, the contributions and the stories that make Australia rich and rare. Thưa quý vị, ngày hôm nay trong cái ngày lễ thuyền nhân, ngày lễ tị nạn hôm nay là cái ngày để chúng ta tưởng nhớ những người đã nằm xuống, đồng thời chúng ta cũng chia sẻ những gì mà cộng đồng người Việt của chúng ta đã đóng góp trong xã hội đa văn hóa của nước Úc này. We have invited a number of guests to come up and speak on behalf of today. So our first guest, we'd like to invite Andrew Doe. Và chúng tôi có mời một số các vị diễn giả khách quý của chúng ta, và vị đầu tiên sẽ là ông Andrew Đỗ, Phó Chủ tịch cộng đồng người Việt tự do tại tiểu bang Victoria. I too would like to acknowledge the traditional owners of the land on which we are meeting today. I pay my respects to their elders past and present, and elders from other communities here today as well. Good morning, distinguished guests and members of our community. My name is Andrew. I am here not only representing the Vietnamese community in Victoria, but also here as sons of refugees. My parents came over here by boat many years ago after the fall of South Vietnam.
Like many other refugee stories, their story does not start and end on the boat. Their story started years before that, when their country fell into communist hands that stripped them of their freedom, human rights, and home. Re-education camps were set up, houses were confiscated, and people were incarcerated for holding on to their prided past. Cries for help were met with swift punishment, and the newly established government set about erasing from history all that our people cherished and valued. But worse than that, the new regime had set a future so devoid of humanity and freedom. My parents, their families, and lots of people had lost any hope to survive in a place that they had once called home. Like many others, they tried to escape the communist regime in a hope to regain life with freedom and human rights. They travelled over rough seas scattered with pirates and in a tiny overcrowded boat, with no certainty that they would ever set foot on land again. And that is the true courage and sacrifice of a refugee, for you would never put yourself in a boat unless the water is safer than the land. And I can't imagine what that journey was like. I only hear stories of survival and trauma that is too surreal to comprehend. But my parents made that trip and sacrificed it all for a chance to live a life with hope. I'm here today because of their courage and sacrifice as refugees. And we, the Vietnamese community, are here today because we are refugees who now call this land our home. We, like so many other refugees, have contributed back to this nation, but we cannot stop there. During these times, we hold a responsibility as a community of refugees to have the courage to speak up against injustice and call for unity and a fairer society for all. And where it takes great courage to flee your home for fear of persecution, we must also have courage to welcome those who come seeking refuge. I leave you with the last lines from our national anthem as a reminder of our duty as refugees and as Australians alike. For those who've come across the seas, with boundless plains to share, with courage let us all combine to advance Australia fair. Bây giờ tôi xin nói ngắn gọn bằng tiếng Việt. Tôi tên Quang Huy Andrew. Tôi đến đây không chỉ để đại diện cho cộng đồng người Việt tự do Victoria, mà còn đến với tư cách là con của người tị nạn. Ba mẹ tôi đã vượt biển từ nhiều năm trước đây, sau khi miền Nam Việt Nam rơi vào tay Cộng sản. Toàn dân miền Nam Việt Nam đã bị tước bỏ quyền tự do, dân quyền, nhà cửa và tài sản bị tịch thu. Chính phủ Cộng sản đã xóa bỏ những gì người dân trân trọng và quý mến. Sách báo và âm nhạc bị tiêu hủy. Tệ hơn thế nữa, chế độ mới đã đặt ra một tương lai không có nhân tính và tự do. Ba mẹ tôi và nhiều người đã tìm đủ mọi cách để thoát khỏi chế độ Cộng sản, rời bỏ quê hương với hy vọng tìm lại được cuộc sống tự do và nhân tính. Có nhiều người ra đi trong những chiếc thuyền chật hẹp, không có gì chắc chắn rằng họ sẽ đặt chân lên đất liền một lần nữa. Thật là một sự can đảm và hy sinh quá lớn lao. Tôi không thể tưởng tượng được những cuộc hành trình đó như thế nào. Tôi chỉ nghe những câu chuyện về sự sống còn và những đau thương quá sức tưởng tượng của những người đã may mắn đến bờ tự do. Tôi có mặt hôm nay vì sự dũng cảm và hy sinh của ba mẹ tôi, cũng như những người tị nạn khác. Cộng đồng người Việt tị nạn đã đóng góp rất nhiều cho nước Úc. Tuy nhiên, trong giai đoạn này, chúng ta phải can đảm để lên tiếng chống lại bất công và kêu gọi sự đoàn kết để có được một xã hội công bằng hơn cho mọi người. Khi con người đã có can đảm phải rời khỏi đất nước họ vì lo sợ bị đàn áp bất công, thì chúng ta phải có can đảm chào đón những người xin tị nạn đó. Trước khi dứt lời, tôi xin tạm dịch 4 câu cuối của bài quốc ca Úc như một lời nhắc nhở về nghĩa vụ
của chúng ta là những người đã tị nạn và là người Úc đương thời. Đối với những người đã vượt biển, chúng ta có vô số tài nguyên để chia sẻ. Với sự can đảm, chúng ta hãy cùng nhau xây dựng một nước Úc tốt đẹp. Thank you, Andrew. So our next speaker is Dong Tran from the organising committee from the Vietnamese veterans. Xin cảm ơn anh Andrew Đỗ. Người kế tiếp chúng tôi xin được kính mời là ông Trần Đông, trưởng văn khố Thuyền Nhân Việt Nam. Xin kính mời ông. And also the organizing committee chair. Thank you, Phong. Thank you. Well, to have some in English and then Vietnamese. Ladies and gentlemen, thank you very much for your coming with us today during the really cold weather. The council from Lebanon and Mr. Trương Lợi from the council of Dandenong, Sigma Freedom Club, Saint Joseph Choir, Women Association Victoria, anh Khâm, anh Tôn Vũ for the sound system, and also chị Cúc, chị Bé Hà for some food today. So the event this year is better organized than the previous years. Ladies and gentlemen, this memorial was erected in August 2008. It's 9 years now. Next year we celebrate the 10th anniversary for this memorial. Also next year, 2018, we celebrate the 14th anniversary of refugee camp establishment by the UNHCR in the Southeast Asia. The event will be bigger than this year. And then in 2019, we celebrate the 14th anniversary of the ODP, that is Orderly Departure Program, highlighting the international humanitarian support to Vietnamese people. Thanks to it, nearly 850,000 refugees were settled in the third country. Thanks to it, another 800,000 Vietnamese were assisted to resettle mostly in USA. Ladies and gentlemen, most of the Vietnamese here today, at one period of time in the past, were displaced persons, were refugees, who spent long days and nights drifting in the open seas, risking their life for freedom, risking their life for a society of real democracy, risking their life for better living standards, to be a human being, because there's no way we could survive under the regime of dictatorship of communism during those years of 1970s and 1980s. We are the lucky persons who succeeded during the dangerous exodus. By this opportunity of the International Refugee Week, we come here today to remember, to pay a tribute to many hundred thousands of brothers and sisters losing their life during the escape. We come here today also to say thank you to international humanitarian assistance, which provides value help for millions of refugees around the world, and we are among of them. Thank you very much, ladies and gentlemen. Kính thưa quý vị, thay mặt cho anh chị em ở trong ban tổ chức, rất cảm ơn sự hiện diện của tất cả quý bà anh chị em. Có một số hội đoàn của Lebanon Council, của anh Trương Lợi từ Dandenong đến đây, và một số các cái hội đoàn khác, anh Khâm, anh Tôn Vũ, chị Cúc, chị Bé Hà, vân vân. Cho nên là cái lần tổ chức này tốt đẹp hơn những lần tổ chức trước. Và kính thưa quý bà cô bác, tượng đài ở đây đó là đã được xây dựng từ hồi tháng 8 năm 2008, bây giờ là 9 năm rồi. Năm tới là 2018, kỷ niệm 10 năm thành lập cái tượng đài này, kỷ niệm 40 năm thành lập trại tị nạn ở trong vùng Đông Nam Á. Cho nên là chúng ta sẽ có một kỳ event
lớn hơn, long trọng hơn. Và sang năm 2019 thì chúng ta cũng tổ chức một cái lễ kỷ niệm 40 năm của cái chương trình ODP. Chương trình ODP đó đã giúp cho 850.000 người Việt được định cư ở các quốc gia, đồng thời có trên 800.000 người khác định cư qua các chương trình, và phần lớn đó là chương trình HO. Phần lớn những người này được định cư tại Hoa Kỳ, một số được định cư tại Úc, để mà highlight cái sự giúp đỡ nhân đạo của quốc tế đối với lại người dân Việt Nam. Và kính thưa quý bà cô bác, hầu hết những người Việt của chúng ta tại đây ngày hôm nay đó là trong một khoảng thời gian xa xưa trong quá khứ đã là displaced person, tức là những người là không có chốn nương thân, đã là người tị nạn, đã có rất là nhiều ngày lên đơn ở trên biển cả để mà đi tìm tự do, đi tìm một cái xã hội với nền dân chủ thực sự, và để tìm kiếm một cái cuộc sống tốt hơn, nhân bản hơn, bởi vì không có cách nào mà chúng ta có thể sống được dưới chế độ độc tài của cộng sản. Và chúng ta còn lại tại đây ngày hôm nay đây là những người đã vượt thoát thành công. Và nhân cái dịp này đó thì nhân cái dịp mà tuần lễ tị nạn quốc tế, chúng ta tới đây ngày hôm nay để tưởng nhớ, để tri ân, tưởng nhớ đến hàng trăm ngàn người anh chị em của chúng ta đã mất mạng ở trên cái con đường vượt thoát. Và chúng ta đến đây ngày hôm nay cũng để cảm ơn cái sự giúp đỡ của quốc tế đã cưu mang và giúp đỡ cho hàng triệu người tị nạn ở trên thế giới, mà chúng ta tại đây là một số trong những người đó. Trân trọng cảm ơn tất cả quý bà anh chị em, và lát nữa đây thì sau buổi lễ này chúng ta cũng sẽ có buổi barbecue, và trân trọng cảm ơn tất cả quý vị. Thank you, Mr. Dong Tran. Our next speaker we have Councillor Catherine Cummin, the Mayor of Maribyrnong City Council. Người kế tiếp là nghị viên Catherine Cummin, là thị trưởng thành phố Maribyrnong. And before you say your words, Mayor, I would like to, on behalf of all of us here and the committee, to thank you for the new flagpole that the Maribyrnong Council has put it up so that we can proudly flying our yellow flag. So thank you for that. Xin chào quý vị. As you, Elisa made wonderful acknowledge to country, as well as she acknowledged all the special guests here, so I won't do that again, seeing that the weather is turning bad. But because today is Refugee Week, and this morning we're sharing stories, I thought I might just take a little bit of time to share a story, as well as to share a little bit of a reflection that I see from the Vietnamese community. My mother came over after the Second World War from Germany, and unfortunately when my mother came over, because her English was terrible, she chose not to teach me German, and I really regret that. My mother's now 84. I have cousins in Germany. Their English is very good, but I really do wish that she somehow, when she came to Australia, kept my German culture and showed me that, because she was just so busy trying to become an Australian. For myself, I've been very lucky to have grown up in Footscray, and in the 70s, when I was a small child at St Monica's Primary School, I watched the Vietnamese community come over and they became my friends. And I'm so lucky that being on council for the last 20 years, we have grown, and I feel like you're my second family. You have given me such great support while I've been on council for the last 20 years, but I get very envious when I come to these events, and knowing that I never get to go to German events with German-speaking people around me, and I don't want you to lose that. I really don't. I hope that your community continues to teach your children your national anthem. I hope your community remembers to teach them everything that's wonderful about Vietnam, and how
because for myself, as I've watched you as a community, what you've done so much for Australia, I really do appreciate. And any good politician appreciates our multicultural society and sees what's good about it all. And I do, I must say I do. So I want to thank you, and I will continue to be your representative, even though I'm not Vietnamese, because you have some great Vietnamese and you do like to vote for Vietnamese candidates, but every now and again I think somebody might vote for me. And I do love your continued support, because we are in times where you need good representatives, and you do have, I hope you feel that you have 3 good representatives here, as well as in Dandenong as well. And that, yes, and thank you for being like a second family and giving me your Vietnamese culture and teaching me so many wonderful things about your culture. I'm scared now of spirits, the kitchen spirits in New Year's Eve. And now I've been buying new dresses on New Year's Eve. And just picking up all those little bits of culture everywhere around. I think it makes everybody into better people, world people. It reminds us that we're just humans, aren't we? But don't forget your culture. Thank you. Thank you, Councillor Catherine Cumming. Yeah, xin cảm ơn bài nói chuyện của nghị viên Catherine Cumming, thị trưởng thành phố Maribyrnong. Tôi xin briefly translate. Yes. Thưa ông, bà đến từ nước Đức, và một cái điểm mà ngày hôm nay bà muốn nói với chúng ta là rất tiếc là lúc mà qua đến nước Úc này đó thì mẹ của bà không biết một chữ tiếng Anh nào cả, thành ra ép bà phải chỉ học tiếng Anh mà thôi, và không có học tiếng Đức. Và rất là tiếc là ngày hôm nay bà không có nói giỏi tiếng Đức được, mà trong kia rất nhiều người Đức ở bên nước Đức thì nói giỏi tiếng Anh. Và bà muốn chúng ta giữ gìn những cái truyền thống tốt đẹp, và đặc biệt là giữ gìn cái bản quốc ca của mà chúng ta đã có được, và giữ gìn cái bản sắc của người Việt chúng ta ở tại nước Úc này. Đó là bà nói chung lại đó cái ý của bà. Xin cảm ơn. Thank you for that. Now we have a performance by Timothy Din. He's going to perform Farewell Saigon. Dạ, một bản nhạc kế tiếp chúng tôi xin mời em Timothy Định sẽ hát một bản nhạc gọi là Vĩnh Biệt, Sài Gòn Vĩnh Biệt. Xin mọi người chào đón em Timothy. Con nói tiếng Việt không có trôi chảy lắm, cho nên con xin nói bằng tiếng Anh. Initially, when Viv, the president, asked me to perform for this event, I was really, I guess, hesitant because I didn't know which songs to sing. But after Viv giving me this song, I have listened to the lyrics very carefully, and I have learned so much about the struggles, about how the Vietnamese people had struggled to come to Australia, and this has also been enhanced through my experiences with the Dual Identity Leadership Program, as well as my performances with the VCA. So this song will really encapsulate what I have learned throughout my experiences, and I hope it does for you too. Thank you. That's what we need. Sài Gòn ơi, nắng vẫn có con vương trên đường.
Gòn ơi, tôi xin hứa rằng tôi trở về. Người tình ơi, anh xin giữ trọn mãi lời thề. Dù thời gian có là một thoáng đam mê, phố phường vàn ánh sau đêm, nhưng tôi vẫn không bao giờ quên. Tôi giờ như con thú hoang lạc đường, từng ngày qua, từng kiếp sống quen thời gian. Kiếp tha hương, nắng đau thương, em chua cay, tôi gọi tên ai mãi thôi. Sài Gòn ơi, tôi xin hứa